Không hổ là nhân vật chính. Rơi xuống vách núi ắt có kỳ ngộ. Cũng may ta đi theo xuống. Lão phu ẩn cư nhiều năm, không ngờ hôm nay lại có nhiều khách đến vậy. Xin hỏi cao danh quý tính của tiền bối là gì? Không đáng nhắc tới. Không được, theo đà phát triển ta chắc chắn phải mất mạng. Chuyện này ta phải phá đám hắn. Thấy tiền bối khí độ bất phàm, giữa đôi lông mày có vài phần khí khái anh hùng. Chẳng lẽ là người mới xuất hiện gần đây trong giang hồ? Không sai, ta chính là Lục Chỉ Viên Ma. Lừng lẫy đây. Tiền bối nổi danh thiên hạ, vãn bối hôm nay được gặp, thật là ba đời có phúc. Lão phu ghét nhất những kẻ nịnh hót. Ngươi không giống người tốt. Không sai, tiền bối, hắn chính là một gian thương hay bóc lột của dân. Xin tiền bối chủ trì công đạo. Ta thật sự không phải gian thương gì cả. Người dân Diên Giang thị đều biết. Câm miệng hết cho ta. Người mất mạng chắc rồi. Trưởng pháp của tiền bối đây chẳng lẽ chính là... Không sai, đây chính là tuyệt học đã thất truyền từ lâu, Hỗn Nguyên Bát Quái Trưởng. Tiền bối nãy giờ toàn là người tự nói không? Trưởng pháp cao diệu như vậy, khắp thiên hạ e rằng chẳng mấy ai biết đâu. Đồ nịnh bợ. Bậc tiền bối há lại là người mà ngươi có thể nịnh bợ? Vãn bối từng câu đều là thật lòng sao? Vậy ngươi có đói bụng không? Ta có thịt nướng đây. Tiền bối người vừa nói là người ghét nhất kẻ nịnh hót. Vãn bối vừa ngã xuống vực, e là không ăn được đồ nhiều dầu mỡ. Dù sao ngươi cũng ngã thê thảm như vậy mà. Nhưng ta ở đây có một viên Phục Cốt Kiện Nguyên Đan, uống vào sẽ lập tức hồi phục. Không phải các ngươi có tới 2 người sao? Cái này... Tiền bối, hắn ta chỉ là một kẻ bất nhân bất nghĩa, tuyệt đối không thể cứu hắn. Này tên nhóc kia, vậy ngươi có biết viên đan dược này không? Tiền bối, viên này chẳng lẽ là... Không sai, chờ một chút. Tiền bối, hắn nói gì người cũng nói đúng. Hắn căn bản cái gì cũng không biết. Hắn đang lừa đảo, người gạt ta sao? Tuyệt đối không có. Hắn nói hắn không có. Tiểu tử ngươi hợp tính ta đấy. Này, viên đan dược này cho ngươi. Đa tạ tiền bối. Tiền bối, viên đan dược này vẫn là cho cô nương kia ăn đi. Vì sao? Nàng cùng bọn ta rơi xuống vách núi. 2 người đàn ông bọn ta không thể để một cô nương mất mạng được. Trượng nghĩa. Cái đó, xin lỗi nha. Ta cũng là vì cứu cô thôi. Dùng lưỡi. Ngươi cứ chần chừ như vậy là sao hả? Ngươi được không đấy? Ngươi không được, tránh ra, để ta. Vãn bối cứu người xong, e là không sống được bao lâu nữa. Đừng sợ. Ngươi xem, đây là gì? Tiền bối, viên này chẳng lẽ là... Không sai, cậu chỉ có chiêu này thôi phải không? Tiền bối, để hắn tự nói đi. Nếu ta không nhìn lầm thì đây là một viên đan dược. Gọi là gì? Cậu nói đi. Viên vừa rồi gọi là Phục Cốt Kiện Nguyên Đan. Anh nói coi có đúng không? Không tồi. Đây gọi là... Không cần nói. Những điều mà ta đã biết. Khốn nạn thiệt chứ. Cậu đi xuống mổ đi. Đừng có ra vẻ ở đây nữa. 2 người các ngươi có thù sao? Tôi và cậu ta không đội trời chung. Tôi sớm muộn gì cũng lấy xương anh cho chó ăn. Tôi... Tốt. Quả nhiên là anh em đồng lòng, nghĩa khí ngút trời. Hay là thế này đi, 2 người các ngươi bái ta làm sư phụ đi. Các ngươi
đều sẽ là sư huynh đệ đồng môn. Những ân oán trước đây xóa bỏ hết đi. Tôi và cậu ta kết nghĩa, còn huynh đệ đồng môn nữa. Đại ca, đại cái đầu nhà cậu, tôi đường đường là chiến thần Bắc Cương, nghĩ gì mà kết nghĩa với cậu? Giang hồ nhi nữ, hào khí ngút trời. Các người bái ta làm sư phụ, ta sẽ chữa thương cho các ngươi. Thế nào, sư phụ xin nhận đồ nhi một lạy. Ta Đoàn Thiên Khải hôm nay xin bái sư phụ. Kết giao, nghĩa đệ Diệp Phàm. Từ nay về sau, huynh đệ đồng lòng, vĩnh viễn không phản bội. Nếu như sau này bất hiếu với sư phụ, đại ca mất không toàn thây. Nếu như sau này làm điều sang bậy, đại ca ngũ mã phanh thây. Nếu như sau này phản bội sư môn, đại ca thất khiếu chảy máu. Đại ca bị vạn người nguyền rủa, không biết còn xác để bị phạt không? Tôi còn chưa hả giận đâu. Diệp Phàm, ngươi là người đầu tiên ta thấy mà có lòng bái sư thành khẩn nhất. Đoàn Thiên Khải, đến lượt ngươi đó. Bái nhập môn hạ tiền bối, kết giao nghĩa đệ Diệp Phàm. Sau này nhất định sẽ tôn kính sư phụ, chăm sóc đồng môn. Nếu có trái lời, sư đệ, anh phải chỉ vào bản thân mình chứ. Vừa nãy cậu Toàn chỉ vào tôi đó. Anh là đại ca mà. Hai ta bái sư. Đao sơn biển lửa, anh lên trước. Sông pha chiến trường, anh lên trước. Tôi là sư đệ mà, anh phải chăm sóc tôi chứ. Đúng, Diệp Phàm nói đúng. Đến đây rồi, ngươi phải tự chỉ vào bản thân mình. Nếu có trái lời, trời chu đất diệt, được chưa? Đại ca, nếu như đã kết nghĩa đồng môn rồi, ân oán trước đây xóa bỏ hết. Sau này anh không được ra tay với tôi đấy nhé. Nếu không, trời chu đất diệt, mất không toàn thây đó. Hai người từ bây giờ đã là sư huynh đệ đồng môn. Hai người các ngươi phải yêu thương nhau. Nếu như huynh đệ tương tàn, ta sẽ lấy mạng các ngươi. Vâng, đồ nhi không dám. Được rồi, các ngươi nên đi đi. Ta cũng nên rời đi thôi. Sư đệ, sau này chúng ta đều là đồng môn rồi, có phải nên giúp đỡ lẫn nhau không? Đúng vậy. Vậy 500 triệu đệ nợ sư huynh, khi nào thì trả cho sư huynh? Chuyện này khá là khó đó. Ý đệ là sao? 500 triệu của huynh, đệ đã quyên góp cho khu ổ chuột, xem như phúc lợi rồi, không lấy lại được đâu. Được, nếu đã như vậy, đừng trách sư huynh không nể tình nghĩa đồng môn. Huynh làm gì thế? Sư phụ không cho huynh đánh đệ mà. Đồng môn với nhau, không thể tương tàn. Nhưng mà với thế lực của chiến thần Bắc Cương ta, không cần động tay, cũng có biện pháp để sư đệ móc tiền mình ra trả. Đúng vậy. Vậy huynh gấp cái gì chứ? Đúng không? Chỉ là 500 triệu thôi mà, chỉ là miếng đất thôi mà. Để đệ nghĩ cách kiếm tiền lại cho huynh, mua lại miếng đất đó cho huynh. Có đệ giúp huynh săn bằng mọi trở ngại. Được. Nếu có sư đệ giúp đỡ, vậy sau này mọi thứ của ta đương nhiên cũng có phần của sư đệ. Tốt. Người của cục quản lý dược đều từ chức hết rồi. Trước khi đi, việc chúng ta cắt giảm chi phí, giảm bớt dược liệu quý hiếm bị họ tung ra hết. Vốn dĩ chỉ thiếu vài nguyên liệu, cũng đâu có thiệt mạng ai đâu. Anh nói xem lại loạn đến mức độ này. Được rồi, tôi đi xem thử. Mọi thứ đã thành ra như vậy rồi. Anh nói xem. Chuyện gì vậy? Diệp thiếu, lô thuốc này của chúng ta có vấn đề, chắc chắn không thể xuất xưởng. Chúng ta nhất định phải tiêu hủy toàn bộ thuốc có vấn đề. Anh có biết là bao nhiêu tiền không? Mấy trăm triệu đó. Anh nói tiêu hủy là tiêu hủy được chắc? Diệp Phàm ca ca, em đã nghe hết mọi chuyện rồi. Anh định xử lý thế nào? Lô thuốc này tuyệt đối không thể xuất xưởng, phải tiêu hủy toàn bộ. Chỉ cần tôi nói xuất hàng bình thường, Hùng Tiểu Tiểu nhất định sẽ dẫn đầu phản đối. Vừa hay làm vậy cũng có thể tiêu hủy thuốc, mà Hùng Tiểu Tiểu sau này cũng sẽ không làm phiền tôi nữa. Tôi đúng là thiên tài mà. Hóa ra đây mới là suy nghĩ thật sự của anh ta. Tiểu Tiểu, lô thuốc này chỉ là dược tính bị giảm sút, nhưng thiếu vài nguyên liệu, uống cũng đâu có mất mạng ai. Nếu tiêu hủy thì động tĩnh sẽ quá lớn, chúng ta sẽ không có tiền để kiếm đâu. Cho nên
cho nên lô thuốc này không thể tiêu hủy được. Diệp Phàm ca ca, em cũng nghĩ như vậy đó. Tiểu Tiểu, có lẽ em nghe nhầm rồi. Anh nói là lô thuốc này vẫn bán ra ngoài. Em vẫn thấy Diệp Phàm ca ca nói đúng. Tiểu Tiểu, em nghĩ kỹ đi. Đây là thuốc chữa bệnh, cứu người đó. Cái gì vậy? Hùng Tiểu Tiểu, thầy thuốc phải có lòng nhân ái chứ. Đều nghe anh. Đâu, hợp đồng đâu? Diệp Phàm ca ca, cái hợp đồng này em ký trước nha. Lô thuốc này nay là có thể xuất xưởng được rồi. Trong vòng 3 ngày tất cả đều có thể bán ra ngoài hết. Không được, tôi không đồng ý. Diệp Phàm ca ca, Tiểu Tiểu, em nghĩ kỹ chưa? Đây là thuốc chữa bệnh, cứu người đó. Diệp Phàm ca ca, em thật sự đã nghĩ kỹ rồi. Anh nói gì em cũng nghe theo anh hết. Được, đừng gọi tôi là anh nữa. Bây giờ cô là ông trời của tôi. Báo cáo với các bộ phận liên quan. Lô thuốc này lập tức tiêu hủy. Bọn họ có thể phái người đến giám sát. Đồng thời nội bộ chúng ta phải triển khai điều tra. Tất cả các bộ phận tiến hành kiểm điểm quy trình làm việc. Nhân viên thu mua liên quan chuyển giao cho cơ quan tư pháp lập án điều tra. Đấu với chị sao còn non lắm. Diệp thiếu, lô thuốc đó có giá trị hơn 600 triệu đó. Anh phải suy nghĩ kỹ. Liên quan đến tính mạng con người. Hôm nay ai dám cho một viên thuốc xuất xưởng, tôi lấy đầu người đó xuống để đi đá banh. Đừng nói là 600 triệu, cho dù là 60 tỷ tôi cũng đền nổi. Làm như vậy đi. Phòng làm việc. Alo, anh đang ở đâu vậy? Tôi muốn gặp anh. Cái gì cơ? Không nghe thấy gì cả. Tôi đang bận. Hôm khác nói chuyện nha. Phàm ca. Ai vậy? Oan gia đính hôn đó. Nhạc đại tiểu thư sao? Tôi nói sao hôm nay cậu lại tìm tôi ra ngoài chơi vậy? Ra là đang trốn. Nói bậy. Nói nhiều cậu cũng không hiểu đâu. Tôi không hiểu hả? Cậu chia tay với chị tôi, còn theo đuổi Nhạc Mộng Nhiên 3 năm. Bây giờ hối hận rồi sao? Tôi nói cho cậu biết chuyện này mà chị tôi biết được sẽ không tha cho cậu đâu. Lúc đó Diệp đại thiếu gia thật là tiêu sái. Đây không phải là vị hôn thê của tôi sao? Tiêu đời rồi. Tìm tôi có việc sao? Đi theo tôi có chuyện muốn nói với anh. Tôi đường đường là một thằng đàn ông. Tôi uống chút rượu, tôi vui vẻ một chút thì sao? Giận rồi sao? Vậy thì hủy hôn đi. Người ta là đang lo lắng cho anh mà. Đừng giận nữa. Diệp Phàm ca ca, làm gì vậy? Chúng ta cứ an phận, đường ai nấy đi có phải tốt hơn không? Ghét tôi đến vậy sao? Muốn đường ai nấy đi, không qua lại với tôi sao? Bớt giận. Cái gì mà bớt giận? Uống hết chỗ này, không được chừa một giọt, tôi sẽ hết giận. Thật sự phải uống sao? Diệp Phàm, lúc này mày không được mềm lòng đấy. Mày phải kiên trì đấy. Không uống là không nể mặt tôi. Tôi Diệp Phàm ở Diên Giang thị. Chính là... Này cô không phải bị dị ứng với cồn, một giọt cũng không uống sao? Cô đừng uống thật đấy chứ. Tổ tông ơi tổ tông. Anh hết giận chưa? Thôi được rồi, hai người cứ nói chuyện đi, tôi đi vệ sinh. Mộng Nhiên, tôi không cố ý. Diệp Phàm ca ca, về nhà thôi. Đi thôi. Hùng Tiểu Tiểu. Alo, Diệp Phàm ca ca, mau đến nhà máy thuốc đi. Người ta đang ở đây đợi anh. Đã trải qua cả một ngày kịch tính rồi, có thể cho phản diện nghỉ ngơi một lát không? Anh đang nói gì vậy? Lô thuốc này tối nay phải tiêu hủy, ngày mai tổ chức họp báo. Chúng tôi đang đợi anh đến ký tên đấy.
Chuyện này các người tự mình không quyết định được sao? Theo quy định, quy trình tiêu hủy phải có mặt cả hai người chúng ta, còn phải có nhân viên liên quan giám sát. Được. Chơi kiểu này sao? Được. Tôi nói cho em biết, tôi nhất định sẽ không bao giờ để các người kéo dài cốt truyện nữa đâu. Chúc mừng ký chủ đã khống chế nữ chính. Nam chính đang trên đường giải cứu. Chúc ngài vượt mọi chông gai, gặp dữ hóa lành. Các người còn có nhân tính không? Tôi chỉ là hệ thống, không có nhân tính đâu nhé. Tôi có làm gì đâu. Nam chính đến làm gì? Xin lỗi, ngài không định làm gì đó với nữ chính sao? 600 triệu tiền thuốc, đợi tôi tiêu hủy trong đêm đây này. Tôi còn thời gian đâu mà làm gì. Ra là vậy. Cốt truyện như vậy không hay đâu. Tôi nói cho mà biết, tôi không quan tâm cốt truyện có hay hay không. Tôi không hứng thú với nữ chính. Ngày mai tôi sẽ giải quyết hai cô ta. Từ đó, nước sông không phạm nước giếng, giải quyết hai cô ta. Ý của ngài là ngày mai sẽ ra tay với hai nữ chính đúng không? Được thôi, các người tha cho tôi đi. Các người muốn cốt truyện hay hơn thì để nam chính và nữ chính va chạm nhau đi chứ. Hệ thống chỉ phụ trách dẫn dắt. Sự phát triển của cốt truyện hoàn toàn dựa vào ý nguyện cá nhân. Nhưng chẳng phải tôi còn chưa làm gì sao? Vậy thì cần ký chủ phải tự mình suy nghĩ rồi. Đúng rồi, chúc mừng ký chủ đã chinh phục nữ chính. Hôm sau sẽ phát gói quà siêu to khổng lồ. Gói quà khổng lồ, đừng nói là mấy thứ vô dụng như xe thể thao các kiểu đó. Cái này thì vào ngày mai ngài sẽ biết thôi. Các người không phải là người. Cuối cùng cũng làm được một việc tốt. Đáng giá. Vất vả rồi. Hai vị lãnh đạo đích thân đến cờ đấy. Diệp Phàm ca ca. Ngày mai sau khi buổi họp báo kết thúc, cổ phần hoặc là tôi chuyển cho em, hoặc là em chuyển cho tôi. Từ nay về sau, chúng ta không qua lại với nhau nữa. Được chứ? Tôi còn chưa nói gì mà. Diệp Phàm, tôi phiền đến thế sao? Diệp Phàm, tối hôm qua con đi đâu vậy? Con đi nhà máy thuốc. Con đã tiêu hủy hết số thuốc vi phạm rồi. Ba, không đến mức đấy chứ. Chỉ có 600 triệu thôi. Nhà mình trả không nổi sao? 600 triệu đấy. Con. Ba, vì 600 triệu này ba đánh con cũng được. Nhưng nó là thuốc mà ba. Nó liên quan đến tính mạng con người. Chuyện này mà có lần nữa, con vẫn sẽ làm như vậy. 600 triệu này nhà ta không phải không bù được. Nhưng thông qua chuyện này, ba nhắc nhở con, chuyện liên quan đến sinh mạng không được qua loa. Con biết rồi ba. Ăn cơm thôi. Gói quà siêu to khổng lồ của ký chủ đã đến. Diệp ra. Ba, con ăn no rồi. Nào, nói cho ta biết là cái gì. Chúc mừng ký chủ nhận được gói quà siêu to khổng lồ. Hy vọng ngài trên con đường xuống Hoàng Tuyền sẽ cố gắng hơn nữa. Ngươi đừng nói nhảm. Nhanh, là cái gì? Có cái nào xài ổn không? Thẻ biến mất nam chính. Thẻ này có thể khiến nam chính biến mất trong 24 giờ. Nhưng trong khoảng thời gian này, ngài không được làm bất cứ chuyện xấu nào. Thẻ này sẽ có hiệu lực ngay sau khi nhận. Ngài xác định sử dụng chứ? Dung. Được thôi, thẻ biến mất nam chính đã có hiệu lực. Anh bạn này biến mất, tôi cũng có thể được rảnh rang một chút. Coi như ngươi làm được chút việc ngươi. Diệp Tổng, đây là bản thảo bài phát biểu của anh. Anh xem qua đi, có vấn đề gì không để tôi sửa lại. Được, khá tốt, không có vấn đề gì. Thi Hàn, đi theo tôi. Văn phòng. Diệp Tổng, anh muốn làm gì? Cô đừng căng thẳng. Cô ngồi xuống trước đi, ngồi đi. Trời ơi, thật sự đừng căng thẳng. Tôi sẽ không làm gì cô cả. Diệp Tổng, sao đột nhiên như chúc Tết thế này? Thuộc hạ trung thành tuyệt đối với Diệp Tổng, tuyệt đối không hài lòng. Như vậy đi, bắt đầu từ hôm nay tôi cho cô nghỉ phép. Diệp Tổng, ngài đừng sa thải tôi, được không? Tôi thật sự rất cần công việc này. Cô gái này sao đầu óc không linh hoạt gì thế? Ý của tôi là
Diệp Phàm ca ca đang bận sao? Quả nhiên, Giang Sơn dễ đổi bản tính khó rời. Đến hay lắm. Vừa hay hôm nay dùng thi hàm để đuổi con nhỏ ma nữ này đi. Cái gì? Cái tên Diệp Phàm này thật sự càng ngày càng khiến người ta đoán không ra, thật thú vị. Phụ nữ đối với tôi mà nói, chẳng qua cũng chỉ là đồ chơi mà thôi. Đã là thuộc hạ của Diệp Phàm tôi, đương nhiên phải đáp ứng tất cả nhu cầu của tôi. Tối nay, tôi sẽ dở quy tắc ngầm với cô. Phải làm vậy chứ. Diệp Phàm ca ca của tôi lợi hại như vậy, xung quanh toàn là mỹ nữ, quy tắc ngầm là điều dễ hiểu. Chỉ vì mẹ cô ta bị bệnh, cho nên cô ta không dám phản kháng tôi, cho nên cô ta mới nhẫn nhục chịu đựng bị tôi bóc lột. Nếu có người có thể thuê cô ta, có lẽ cô ta có thể thoát khỏi bể khổ. Tiểu Tiểu, em nói cái người này, cô ấy ở đâu nhỉ? Không biết nữa. Em nhìn cô ta cho kỹ đi. Có đáng thương không? Đáng thương. Có bi thảm không? Bi thảm. Em có muốn cứu cô ta không? Không cứu. Tiểu Tiểu, em thấy làm như vậy được không? Em đó, thuê cô ta đi, tôi sẽ trả tiền lương. Tôi biết rồi. Có phải anh muốn phái gián điệp thương mại đến chỗ tôi không? Nhìn cái vẻ khúm núm nhỏ bé của cô ta, vừa nhìn đã biết không phải người tốt lành gì. Đừng hòng lừa tôi thông minh lắm. Sao cô ta lại không giống người tốt? Cô ta nhẫn nhục chịu đựng đi theo tôi, đi theo một tên cặn bã như tôi 5 năm. Cô ta là người con gái thông minh nhất, giỏi giang nhất, nhẫn nhịn nhất mà tôi từng gặp. Hùng Tiểu Tiểu, tôi nhìn lầm em rồi. Tôi cứ tưởng em là người khi người khác gặp khó khăn, không chút do dự, giúp đỡ người khác. Kết quả thì, em bây giờ khiến tôi thật. Diệp Phàm ca ca, buổi họp báo sắp bắt đầu rồi, tôi đi chuẩn bị một chút. Buổi họp báo, trong một thời đại mà càng ngày càng phát triển như ngày nay, chúng ta làm doanh nghiệp là phải luôn đặt nhu cầu của người tiêu dùng lên đầu, để báo đáp lại tất cả mọi người đã tin dùng. Cảm ơn mọi người. Diệp tiên sinh, nghe nói ngài lợi dụng thế lực gia tộc ép buộc Nhạc đại tiểu thư đính hôn với ngài. Chuyện này, ngài giải thích thế nào? Thành thật xin lỗi, hôm nay chúng tôi không có thiết lập phần hỏi đáp. Các vấn đề không liên quan đến buổi họp báo lần này chúng tôi xin phép không trả lời. Ngài xưa nay chỉ biết có lợi. Buổi họp báo lần này có phải chỉ là làm màu thôi không? Tôi là nhà tư bản. Buổi họp báo này rốt cuộc có phải là làm màu hay không? Cứ để thời gian trả lời tất cả. Diệp tổng, đừng đi. Đừng đi. Diệp tổng, đừng đi. Bên ngoài buổi họp báo, đừng thấy tôi. Chuyện trước kia là tôi không tốt, tôi không còn mặt mũi nào gặp nữa. Chúng ta mỗi người tự an ổn đi. Tóm lại là đừng thấy tôi. The film was translated and narrated by M Media. Diệp Phàm ca ca, hình như tôi thấy Phương Nhã tỷ tỷ đi qua. Không có Phương Nhã gì hết. Phương Nhã tỷ tỷ, em gọi cô ta làm gì? Phương Nhã đúng là xinh đẹp, đáng tiếc sau này lại là người của Đoàn Thiên Khải. Diệp tổng, anh nói gì? Tôi không nói gì mà. Bạch Phương Nhã cũng có thể nghe được tiếng lòng của Diệp Phàm. Tôi phải quan sát kỹ mới được. Cái đó tôi còn có việc, tôi đi trước nha. Đừng đi mà, chúng ta chẳng phải đã lâu không trò chuyện rồi sao? Diệp Phàm ca ca, có phải anh sắp đính hôn với Mộng Nhiên tỷ tỷ rồi không? Mọi người cứ nói chuyện đi, tôi bên này còn có việc. Xin phép đi trước, không làm phiền nữa. Diệp Phàm ca ca, Phương Nhã tỷ tỷ tốt như vậy, sao nỡ làm tổn thương trái tim cô ấy vậy? Tiểu cô nương, sao em lại nhiều chuyện thế hả? Diệp tổng, tôi muốn xin nghỉ phép. Sao vậy? Bệnh tình của mẹ tôi trở nặng, bác sĩ nói có lẽ sắp không qua khỏi rồi. Khoan đã, cô đừng vội. Cô cứ đến bệnh viện tìm mẹ trước đi, những chuyện còn lại cứ để tôi giải quyết. Phòng trống không người. Hệ thống, gọi hệ thống. Ta hỏi ngươi này, bệnh của mẹ Thi Hàm là chuyện gì vậy? Mẹ Thi Hàm mắc phải một loại bệnh hiếm gặp, bây giờ bệnh đã phát tác. Theo cốt truyện, Đoàn Thiên Khải đáng lẽ chữa khỏi bệnh cho mẹ cô ấy rồi. Hai người bọn họ nên uyên ương hồ điệp chứ nhỉ? Tình tiết chữa bệnh là ngày hôm nay. Còn Đoàn Thiên Khải đâu? Thẻ biến mất nam chính đã có hiệu lực.
Không phải, mạng người quan trọng lắm đó. Thẻ biến mất một khi đã dùng thì không thể thu hồi lại được đâu nhé. Được. Chơi kiểu này hả? Mộng Nhiên. Cái đó, cô có biết số điện thoại của Đoàn Thiên Khải không? Anh hỏi số điện thoại của anh ta làm gì? Mẹ của thư ký của tôi bị bệnh. Cái bệnh này khá là hiếm gặp, chỉ có Đoàn Thiên Khải mới chữa được. Chúng ta gặp mặt nói chuyện đi, tôi đợi anh ở sảnh công ty. Thế nào rồi? Người đẹp tìm được Đoàn Thiên Khải chưa? Điện thoại anh ta tắt máy, không gọi được. Khốn nạn, thằng nhóc này. Đến thời khắc quan trọng thì không thấy đâu. Tiểu Tiểu chẳng phải là một đại y thuật nổi tiếng gần xa sao? Tìm cô ấy chẳng phải là được sao? Chuyện này giải thích với cô thế nào nhỉ? Cái kia, đã đến xem nhà Đoàn Thiên Khải chưa? Đến xem rồi, không có ai ở nhà, phái người canh ở cửa rồi. Nhạc tổng, Vương tổng bọn họ đã đến văn phòng rồi, hợp đồng cũng đã chuẩn bị xong rồi. Được, biết rồi, đi ngay đây. Đợi một chút. Vương tổng nào? Vương tổng của tập đoàn Đại Khang. Lão già này. Sao thế? Cô hiểu biết bao nhiêu về Vương tổng này? Chắc không nhiều lắm. Một thương nhân từ nơi khác đến, danh tiếng không tệ, thực lực hùng hậu. Mộng Nhiên, tôi thấy cái hợp đồng này của cô phải rời đến ngày mai rồi ký đi. Nói đùa gì vậy? Anh coi làm ăn là trò trẻ con sao? Tôi thật sự phục cô luôn. Có thể nói cho cô biết nguyên nhân thì tôi đã nói ra rồi, nhưng mà tôi không thể nói ra được. Cái hợp đồng này là một âm mưu sao? Sao anh ta biết được? Hôm nay Phạm Thái Tuế không thích hợp để ký hợp đồng. Tôi chưa bao giờ tin mấy cái này. Anh có chuyện gì không? Không có gì thì tôi đi đây. Cô đừng đi chứ. Xin lỗi, nhưng hôm nay thật sự không thích hợp ký hợp đồng. Trợ lý, đi nói với bộ phận tài vụ chuẩn bị chuyển khoản. Mộng Nhiên, cô tin tôi một lần đi. Chỉ một lần thôi. Anh có chuyện gì không? Không có chuyện gì thì đừng làm lỡ tôi kiếm tiền. Mộng Nhiên. Xin lỗi Vương tổng. Nhạc tổng thật là tuổi trẻ tài cao. Chúng ta ký hợp đồng đi. Hợp đồng không cần xem nữa, chúng ta ký luôn đi. Nhạc tổng quả nhiên có khí phách. Nào, chúng ta ký hợp đồng. Anh là ai? Ra ngoài, Diệp thiếu gia chúng tôi đang thi hành công vụ, không muốn mất mạng thì cút réo ngay. Diệp Phàm, anh làm gì đấy? Tìm tất cả bút trong tòa nhà này, bẻ hết cho tôi để xem hợp đồng này mọi người ký bằng cái gì. Diệp Phàm đang bàn chuyện làm ăn, đừng có phá đám. Bàn chuyện làm ăn, còn bàn cái dám gì nữa? Diệp Phàm, anh làm thế này, coi chừng tôi trở mặt đấy. Trở mặt? Tôi trở mặt cho cô xem này, nào. Tiểu Vương. Diệp Phàm, anh làm cái gì đấy? Làm gì? Họ Vương kia, cả Diên Giang thị này đều biết. Nhạc Mộng Nhiên là vị hôn thê của Diệp Phàm tôi. Anh dám giở trò với vị hôn thê của tôi sao? Không có. Không dám. Hiểu lầm rồi. Chỉ là ký hợp đồng. Xem trí nhớ của tôi này. Ký hợp đồng gì nữa, đánh cho tôi. Đánh sao mà, nằm nguyên một ngày trời đấy. Diệp tổng, thời gian ngài yêu cầu chuẩn xác thế. Tay của tôi làm gì chuẩn đến thế? Thế thì cứ nhìn đồng hồ mà đánh, đừng đánh mà. Trên đời này không có Đoàn Thiên Khải cũng tốt. Ông đây đúng là có thể muốn làm gì thì làm rồi. Diệp Phàm, đừng đánh mạnh tay thế chứ. Tôi Diệp Phàm, đệ nhất ác ma của Diên Giang thị. Đây chính là phong cách làm việc của tôi. Được rồi, tôi nghe anh. Không ký hợp đồng là được chứ gì. Đừng đánh nữa. Sắp xong rồi. Vẫn còn thiếu 3025 phút nữa mới đủ thời gian. Thôi. Được rồi. Vương tổng, vất vả rồi. Mời ngài cuốn gói. Cút ra ngoài. Nói đi. Sao anh biết Vương tổng có vấn đề? Hắn có vấn đề sao? Biết thế đã đánh hắn thêm mấy cái. Nói thật đi. Sao anh biết? Tôi không biết. Không nói thật đúng không? Thế sau này có chuyện gì đừng đến tìm tôi, vĩnh viễn đừng xuất hiện trước mặt tôi. Được. Một lời đã định. Cô về nói với người nhà một tiếng về chuyện này. Chúng ta giải quyết càng sớm càng tốt. Nói rồi, mùng 10 tháng sau đính hôn. Không phải, ý tôi là cái chuyện hủy hôn ước ấy, từ nay về sau không qua lại với nhau nữa ấy. Diệp Phàm,
Rốt cuộc anh có ý gì đây? Trước kia chẳng phải anh theo đuổi tôi 3 năm trời sao? Chẳng phải do cô không đồng ý sao? Bây giờ tôi đồng ý rồi đây, cô muốn gì đây? Tôi cảm thấy hai ta rất hợp nhau. Không phải, cô đừng có đùa với tôi được không? Cả thành phố đều biết cô ghét tôi, nên hai ta tuyệt giao. Chẳng phải là điều dễ hiểu sao? Được thôi, tuyệt giao phải không? Cho tôi một lý do đi. Tôi thật sự phục rồi. Có thể nói cho cô lý do. Tôi đã nói từ lâu rồi. Đây không phải là do. Không được sao? Tôi mặc kệ anh nghĩ gì. Anh không nói thật với tôi sẽ không để anh như ý muốn đâu. Có phải anh đây không cho cô nếm chút độc chiêu thì cô không biết anh đây lợi hại thế nào nhỉ? Anh làm gì đấy? Loại đàn bà như cô đúng là tiện thật. Lúc tôi theo đuổi cô thì đẩy tới đẩy lui. Bây giờ tôi muốn đá cô tự dưng hăng lên. Anh ăn nói cẩn thận đấy. Hôm nay tôi cho cô nếm mùi đau khổ. Cái cô này sao không động đậy gì vậy? Tát tôi một cái, sau đó hủy hôn. Cô nhắm mắt làm cái trò gì đấy? Thằng nhóc này giả vờ lưu manh với tôi sao? Có bản lĩnh thì anh hôn đi. Chị đây không có sợ. Nữ nhân, tốt nhất cô nên chủ động chút đi, đừng có không biết điều. Đại tỷ, muốn làm gì đây? Không phải chứ, cô định làm thật sao? Thôi được rồi, ông đây hết hứng rồi. Hôm khác nói chuyện, tôi còn có việc, đi trước đây. Diệp thiếu, sau này muốn hôn thì cứ đến tìm tôi nha. Alo, Tiểu Tiểu, tình hình khẩn cấp, em có thể giúp tôi một việc được không? Sao thế, anh đẹp trai? Em còn nhớ cô thư ký của tôi không? Mẹ cô ấy bệnh nặng rồi. Em giúp tôi xem qua được không? Xem thế nào? Bệnh của mẹ cô ấy khá là hiếm gặp, nhưng chắc chắn em có thể chữa được. Diệp thiếu gia, khi nào thì lại quan tâm đến cấp dưới thế này? Mạng người quan trọng, em có thể đừng xỉa sói vậy được không? Vậy tôi giúp anh cứu người, tôi được lợi ích gì? Tiền khám bệnh tôi trả gấp đôi. Tôi thiếu chút tiền đó của anh chắc. Vậy đi, chuyển hết cổ phần nhà máy thuốc của anh cho tôi hết đi. Một xu cũng không được giữ lại. Giá thị trường của nhà máy thuốc hơn 30 tỷ, cổ phần của tôi khoảng hơn 17 tỷ. Thế nào? Anh đẹp trai, được, tôi đồng ý với em, một lời đã định. Thật sao? Thật đó. Vậy anh qua đây, ký hợp đồng đi, cứu người trước đi đã. Bệnh của mẹ cô, tôi đã ổn định nó lại rồi. Tuần sau tôi sẽ đích thân phẫu thuật. Tiệm cà phê, ký đi, đại gia. Sao tôi nghe nói em đã sớm chữa trị bệnh cho mẹ của Thi Hàm vậy? Nếu sau này có giới truyền thông phỏng vấn em vụ làm ăn nào thành công nhất, em nhất định phải kể về vụ này. Nhất định. Anh cứ vậy mà ký sao? Có vấn đề gì sao? Này, ký hợp đồng đi. Ngu rồi sao? Tại sao lại ký bản hợp đồng này? Không phải em bảo tôi ký sao? Nếu tôi không ký, em lại bảo tôi không giữ lời. Diệp Phàm, rốt cuộc anh đang giở trò gì? 17 tỷ cổ phần của tôi là của em rồi. Sao em lại kích động lên thế? Không phải em muốn cổ phần của tôi sao? Sau khi lấy được cổ phần rồi, nước sông không phạm nước giếng, tôi cũng có thể sống thêm vài năm nữa. 17 tỷ cổ phần này khiến em kích động đến mức này sao? Tôi đáng ghét đến thế sao? Đây không phải là điều em muốn sao? Diệp Phàm, mỗi một đồng tôi kiếm được đều hợp đạo đức lẽ phải. Tôi chưa bao giờ có thói quen kiếm tiền bằng cách uy hiếp sinh mạng của người khác. Vậy nên những cổ phần này anh tự giữ lấy đi. Em không sao chứ? Tôi có đáng ghét lắm không? Không đáng ghét. Khá đáng yêu. Vậy sao anh cứ luôn muốn biến mất khỏi cuộc đời của tôi vậy? Không, không có. Hiểu lầm. Tại sao lại muốn đính hôn với Nhạc Mộng Nhiên? Tôi và cô ta đính cái rắm. Tôi còn muốn sống thêm vài năm nữa đấy. Được, vậy anh đính hôn với tôi đi. Tổ tông ơi, xin hãy tha cho tôi thật sự không có cái phúc ấy. Diệp Phàm ca ca, tuy rằng
Không biết dạo gần đây anh đang làm gì, nhưng mà tôi thật sự cảm thấy anh là người không tệ. Anh Vương, uống chút chứ. Diệp Phàm. Phàm ca, tôi nghe nói anh bắt gặp chị tôi rồi. Hôm họp báo vô tình bắt gặp. Theo tôi thì anh chi bằng chia tay Nhạc Mộng Nhiên đi, quay về theo đuổi chị tôi. Từ sau khi anh và chị tôi chia tay ấy, chị tôi vẫn luôn không hẹn hò với ai đấy. Thật hay giả đấy. Thật đó, tôi thấy điều kiện của chị anh cũng được mà. Nhất là cái mông nhỏ kia. Hôm đó tôi đã Chị tôi bây giờ, ngoài công việc ra, thì luôn luôn trong trạng thái người lạ chớ lại gần. Anh đó chỉ cần bỏ ra một nửa nhiệt tình cho Nhạc Mộng Nhiên, chia cho chị tôi. Thôi đi, tôi và chị cậu không thể nào rồi. Hai vị có muốn thêm chút rượu không? Không đủ, thêm chút nữa đi. Thêm chút nữa sao? Hôm đó tôi The film was nhìn thấy chị cậu, translated thấy cái mông đó and narrated by M Media. ở trước mặt tôi, cứ luôn uốn éo. Sau đó thì sao? Nói đi, sau đó thì sao? Diệp Phàm, nói cái lời hỗn xược gì vậy hả? Xin lỗi, uống nhiều rồi. Chị. Cút. Tôi đi trước đây, cậu đừng đi mà. Tôi ở trong lòng anh là cái gì? Một món đồ chơi cỡ lớn sao? Không phải. Sao có thể là đồ chơi chứ? Tôi cũng đâu có được chơi. Alo, Hồ Thạc. Không phải anh muốn mời tôi ăn cơm sao? Đúng, tối nay tôi có thời gian. Hỏng bét, tình tiết bị kích hoạt sớm rồi. Ai vậy? Đoàn Thiên Khải hôm nay lại không có ở đây. Bạch gia, sắp có chuyện chẳng lành rồi. Phương Nhã, cô không được qua lại với Hổ Thạc, càng không được đi ăn cơm với anh ta. Tại sao? Anh là gì của tôi chứ? Mặc kệ tôi, được thôi. Cô muốn hẹn anh ta ăn cơm thì để ngày mai có được không? Ngày mai cô làm gì với anh ta, tôi cũng không quản cô. Tôi muốn ăn ngày nào là tự do của tôi. Tôi nói cho anh biết, những năm này tôi vẫn luôn đợi anh. Nhưng tôi không ngờ, tôi ở trong lòng anh hóa ra lại không đáng giá như vậy. Đáng giá mà, đáng giá lắm luôn. The film was translated and Nhưng Hồ narrated Thạc by M Media. không phải người tốt. Chuyện khác tôi không quan tâm. Bữa cơm ngày hôm nay không cho phép cô tới đó ăn. Anh dựa vào cái gì mà quản tôi? Dựa vào tôi là tôi đó. Hôm nay tôi không thèm nói lý nữa. Sao nào? Anh suy nghĩ cho rõ ràng. Nghĩ đến thế lực của Bạch gia và Bạch Phương Nhã tôi. Trước khi nói chuyện thì động não đi. Được. Đợi đến khi cô bị Hồ Thạc lừa tiền, lừa tình rồi, cô đừng hối hận. Cô đừng có đến tìm tôi. Đậu xanh.
Nhạc gia. Alo. Chuyện gì? Bây giờ cô lập tức phái người tìm cho Gia Đoàn Thiên Khải. Tìm anh ta làm gì? Lúc nãy tôi với Phương Nhã cãi nhau một trận, cô ấy tức giận đi tìm cái tên khốn Hồ Thạc kia ăn cơm rồi. Tôi hơi lo cho cô ấy. Anh bị bệnh sao? Tôi thật sự sắp mất mạng rồi. Anh đang nói gì vậy? Chuyện này nó rất phức tạp, trong một thời gian ngắn không giải thích rõ với cô được. Tôi có thể tra được thông tin của Hồ Thạc. Được. Rất tốt. Tôi đợi cô. Đại ân đại đức xin ghi nhận trong lòng. Ai vậy? Diệp Phàm. Anh đến đây làm gì? The film was translated and narrated Bỏ kính ra by đi. media. Cậu giỏi lắm. Làm gì vậy? Anh làm gì vậy? Làm gì sao? Diệp Phàm. Đem ra ngoài đánh. Buông ra. Diệp Phàm. Anh không biết tôi là ai sao? Tôi quan tâm làm khỉ gì? Diệp Phàm. Phương Nhã. Tôi nóng. Phương Nhã. Không được. Phương Nhã. Không được đâu. Phương Nhã. Đúng là rước họa vào thân. Anh ơi. Chị Phương Nhã. Gan anh cũng lớn đấy. Với chị Phương Nhã mà cũng dám dùng thủ đoạn này. Em động não đi. Nếu tôi muốn làm gì thì tôi sẽ không gọi em tới đây. Chuyện gì vậy? Cứu chữa cho cô ấy đi. Mộng Nhiên. Xin lỗi, làm phiền cô một đêm. Cảm ơn cô. Nếu thật sự muốn cảm ơn tôi thì hãy đính hôn với tôi đi. Lại đính hôn. Thật là buồn cười. Anh Diệp Phàm của tôi theo đuổi cô 3 năm, cô đều làm ra vẻ thanh thuần ngọc nữ. Bây giờ anh Diệp Phàm của tôi thành hàng bán chạy rồi. Cô theo đuổi ngược lại sao? Sao tôi nhớ là trước đây đến một câu cô cũng lười nói với Diệp Phàm. Sao 2 ngày nay không nghiên cứu dược lý nữa, bắt đầu cùng người khác tranh giành đàn ông rồi? Là tôi giành thôi. Được rồi, đều bớt nói vài câu đi. Anh Diệp Phàm, chị Phương Nhã đang đợi anh trên xe đấy, chúng ta đi thôi. Còn thêm một tổ tông khác nữa sao? Tôi có việc, vậy thì tôi phải đi một chuyến trước. Hôm khác mời cô ăn cơm. Trên đường về cẩn thận một chút. Không phải cô tìm tôi có việc sao? Sao không nói gì vậy? Có phải là đến tìm tôi để xin lỗi không? Xin lỗi. Tối hôm qua là tôi quá kích động. Không có, bản thân tôi tối hôm qua làm cũng không đúng. Thật ra tôi không có bạn trai. Tôi biết. Diệp Phàm, thật ra đến nơi của tôi rồi. Cũng gần. Đi trước đây.
Nhà vệ sinh. Thiếu chủ, đến lúc lên đường rồi. Khốn nạn, phải đi rồi sao? Thiếu chủ, ngài đã ổn chưa? Đừng có làm nhảm mấy chuyện đó. Nói chuyện chính đi. Chủ nhân truyền lệnh, muốn thiếu chủ nhanh chóng thu phục tứ đại gia tộc Diên Giang thị. Biết rồi. Mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Thiếu chủ đã chuẩn bị xong xuôi. Đổi xe. Ta đường đường là chiến thần Bắc Cương, sao có thể ngồi cùng loại xe với Diệp Phàm? Đổi cho ta một chiếc kín đáo hơn. Hôm nay ta muốn ra oai. Được. Thiếu chủ, đây là vật gì vậy? Đây là xe ba gác điện nhãn hiệu Phong Thu, thân thiện với môi trường, kín đáo đơn sơ, quê mùa lại chẳng có phẩm vị, rất phù hợp với yêu cầu của thiếu chủ. Vật này thao tác thế nào? Để thuộc hạ làm. Nắng quá. Công tắc mui mềm của xe này ở đâu? Thiếu chủ nghĩ nhiều rồi. Đây là xe cho người ra mà. Làm gì có mui, không có mui. Vậy nắng thế này thì làm sao? Thiếu chủ, thuộc hạ có một kế. Nói. Chịu khó. Bổ sung canxi. Chuyện xui xẻo thế này mà mình cũng dính phải. Thiếu chủ cẩn thận, phía trước có hố phân. Có hố phân, cô không biết vòng qua sao? Anh lái xe kiểu gì vậy? Diệp thiếu, phía trước có chiếc xe ba gác chắn đường. Tôi xuống chửi hắn ngay đây. Tôi còn tưởng ai, hóa ra là thằng nhãi danh nhà anh. Chó săn của Diệp Phàm. Không sai, coi như anh biết điều. Tôi đang chửi anh đấy. Anh dám chửi tôi? Anh là vừa mới được nữ qua nặn ra sao? Tôi nặn lại cho anh bây giờ. Dừng tay. Thiên Khải huynh, xin tha cho đệ. Xin tha cho cả hai chúng đệ. Xin tha cho con đường này một mạng đi. Diệp thiếu yên tâm, bây giờ tôi sẽ xử lý hắn. Câm miệng. Xin lỗi cho tôi. Diệp thiếu, tại sao lại bảo tôi xin lỗi? Mau xin lỗi đi. Xin lỗi. Thiên Khải huynh, trùng hợp vậy sao? Thời tiết đẹp thế này, huynh rảnh rỗi ra đây chơi hả? Huynh đi trước đi. Cậu đi trước. Huynh đi trước đi. Cậu đi trước. Huynh đi trước đi. Cậu đi trước. Huynh đi trước. Thiên Khải ca, cậu đi. Thi Hàn, hôm qua tôi có xem qua điển tịch. Không, hôm kia xem qua điển tịch. Tìm được cách chữa bệnh cho mẹ cô rồi. Hôm nay tôi ra đường là tới chữa bệnh cho mẹ cô đây. Ra là vậy sao? Vậy chi bằng cứ để Thiên Khải huynh chữa bệnh cho mẹ cô đi. Chúc mẹ cô sớm bình phục. Tôi thấy Thiên Khải huynh là nhân trung long phượng. Sau này chỉ bằng cứ theo Thiên Khải huynh tung hoành giang hồ, sống cuộc đời vẻ vang thấy sao? Diệp thiếu hôm nay ngược lại rất hiểu đại nghĩa. Vẫn còn cần học hỏi Thiên Khải huynh. Anh Thiên Khải, cảm ơn anh. Nhưng mà Hùng tổng đã đồng ý giúp mẹ tôi chữa bệnh rồi. Tuần sau sẽ bắt đầu phẫu thuật. Còn về công việc, tôi mang ơn lớn của Diệp tổng, nên vì Diệp tổng mà không tiếc thân mình, có mất mạng cũng cam lòng. Thi Hàn, em không tin vào y thuật của anh sao? Xin mạo muội nói thẳng, bệnh của mẹ em chỉ có Đoàn Thiên Khải anh mới chữa được. Không phải đâu, Hùng tổng là bậc thầy y thuật, cô ấy đã đồng ý rồi nên sẽ không có vấn đề gì đâu. Cảm ơn anh Thiên Khải đã quan tâm. Vậy đi, cô cứ để Thiên Khải huynh thử xem sao. Nếu như thành công thì cô cũng không cần làm phiền Hùng tiểu tiểu nữa đúng không? Không cần đâu. Không biết điều. Vậy thì thế này đi, cô bị đuổi việc. Diệp tổng, anh không thể đuổi việc tôi được. Mẹ tôi chữa bệnh cần rất nhiều tiền. Diệp tổng, tiền chữa bệnh cho mẹ cô tôi sẽ lo liệu. Cô cứ đi theo Thiên Khải huynh, được không? Cô ấy không cần phải nghỉ việc. Tiểu tiểu, đống rác này từ đâu ra vậy? Tôi. Hùng tổng, phải làm sao đây? Anh ta muốn đuổi việc tôi. Yên tâm, anh ta không dám đâu. Có gì mà không dám? Diệp Phàm tôi làm việc còn cần phải xem sắc mặt của người khác sao?
Anh Diệp Phàm, xin phép nói chuyện riêng một lát. Anh không thể đuổi việc Thi Hàm. Chuyện này quyết định rồi, không thương lượng. Vậy thì tôi chỉ còn cách nói với Đoàn Thiên Khải về những việc anh đã làm với tôi thôi. Cứ nói đi, tôi có làm gì đâu. Vậy thì phải xem tôi nói thế nào rồi. Tôi sẽ nói là anh sờ tôi, hôn tôi, cưỡng gian tôi, còn bỏ thuốc tôi nữa. Hùng Tiểu Tiểu, cô đừng có quá đáng như vậy. Anh Thiên Khải, anh có biết anh ta đã làm gì với tôi không? Anh ta đã bỏ một loại thuốc cho tôi uống đó. Diệp Phàm, cậu đã làm gì Tiểu Tiểu vậy? Xin anh bớt giận. Được rồi, con bé này, cô muốn tôi mất mạng phải không? Vậy, Thi Hàm, tôi không đuổi việc Thi Hàm nữa, được chưa? Không sao đâu. Ngoan nào, được rồi. Thi Hàm, cái đó, tôi không đuổi việc cô nữa. Sau này cô cứ làm việc cho tốt là được. Cảm ơn Diệp Tổng. Cảm ơn Hùng Tổng. Tiểu Tiểu, rốt cuộc anh ta đã làm gì em? Rác rưởi cũng biết. Nói chuyện cơ đấy. Tiểu Tiểu, đi thôi, không sao đâu. Tạm biệt. Đi nhanh. Alo, Tiểu Phàm, đến nhà ăn cơm đi. Thúc ơi, hôm nay con mau đến đây đi. Đến nhà Mộng Nhiên. Thiếu chủ, đã sắp xếp ổn thỏa. Tiêu Nguyệt, học hỏi đi. Đây là trận chiến đầu tiên thu phục Diên Giang thị của chiến thần Bắc Cương. Nhạc gia này, bổn chiến thần nhất định phải thu vào túi. Đừng quạt nữa, đã vào thu rồi. Vâng. Tiểu huynh đệ, nghe nói cậu có khoảng mấy trăm triệu tiền giao dịch muốn bàn. Những kẻ nói khoác, tôi đã thấy rất nhiều rồi. Cho cậu 30 giây. Trong vòng 30 giây, nếu không nói ra được tình báo hữu dụng, tôi sẽ phải tiễn khách thôi. Nhạc tiên sinh chẳng lẽ còn không biết Nhạc gia đã đến bờ vực phá sản rồi sao? Thời gian của cậu không còn nhiều đâu. Mấy lời này của cậu không dọa được tôi đâu. Theo tôi được biết, Nhạc gia mấy năm trước đã trên bờ vực phá sản rồi. Nếu không phải Mộng Nhiên tiểu thư khắc phục nguy cơ, xoay chuyển tình thế mới được như hôm nay. Nói gì đó mà tôi chưa biết đi. Thời gian của cậu không còn nhiều đâu. Được. Vậy tôi phải nói điều mà ngài chưa biết rồi. Mộng Nhiên tiểu thư vì để chứng minh bản thân đã dùng 2 tỷ mấy tiền mặt hợp tác với tập đoàn Đại Khang. Hiện tại tập đoàn Đại Khang đã cuỗm tiền bỏ trốn rồi. Nhạc gia e rằng không còn cơ hội xoay người nữa rồi. Tiễn khách. Nhạc tiên sinh, lẽ nào ngài không tin sao? Nếu như ngài không để ý đến, Nhạc gia sẽ có nguy cơ sụp đổ đấy. Đoàn Thiên Khải đồ khốn nạn, sớm không đến muộn không đến, cứ phải nhằm lúc này mà đến. Nếu không phải anh đến, tôi có đến mức chật vật thế này không? Cũng may tôi thông minh lanh lợi, mượn cớ đi vệ sinh để chuồn. Đoàn Thiên Khải sớm muộn gì cũng có ngày tôi đá bay cái đầu của anh. Dám mắng thiếu chủ của chúng ta. Tập đoàn Đại Vũ sắp tổ chức một khu vui chơi giải trí khổng lồ. Tổng vốn đầu tư hơn 30 tỷ. Chuyện này Nhạc tiên sinh có biết không? Thì sao chứ? Nếu như chúng ta tranh thủ dùng hơn 2 tỷ mấy để thâu tóm miếng đất kia, vậy khi mà ông ta xây khu vui chơi giải trí, chẳng phải sẽ phải tìm đến chúng ta mua lại sao? Đoàn tiên sinh, trước đây thật có lỗi. Mời ngồi. Lão gia, không xong rồi. Diệp thiếu gia ngã từ ban công xuống. Gì cơ? Đoàn tiên sinh, đến đây, cậu nói chi tiết xem nào. Tập đoàn Đại Vũ là một tập đoàn lớn, chắc hẳn những vị có mặt ở đây đều biết. Dự án này
Ở công ty của họ đã bắt đầu từ rất lâu rồi. Hơn nữa, ở công ty của họ đều bảo mật rất kỹ càng. Chỉ có mình tôi biết thôi. Nếu chúng ta nhanh chân hơn họ, giành được miếng đất này trước, đến lúc đó, khi họ khoanh đất, 2 tỷ mấy để mua miếng đất này, tương lai thậm chí có thể tăng lên mấy chục lần. Đúng vậy. Tiểu Phàm. Tiểu Phàm ơi, chuyện này cậu thấy thế nào? Tôi thấy thế nào sao? Anh ta muốn tán tỉnh con gái của ông đấy. Tôi có thể thấy thế nào chứ? Ngoan ngoãn nghe theo anh ta thì mọi người đều vui vẻ. Tôi thấy Thiên Khải huynh nói có lý đấy. Chờ đã, đại thiếu gia muốn ra oai, tôi nên cho nhân vật chính gặp chút khó khăn mới đúng chứ. Như vậy và mặt mới sướng chứ. Không được. Tôi không đồng ý với cách nói của Thiên Khải huynh. Lý do là vì, đầu tiên, miếng đất này anh ta không dễ mua được đâu. Thứ hai thì dự án khu ổ chuột rất đáng giá đó nha. Tôi đề nghị đầu tư vào cái này. Sao tôi lại thấy dự án này khả thi hơn chứ? Dự án này không tốt, không ổn, không thể làm. Vậy đi, Tiểu Phàm, trời cũng không còn sớm nữa. Hay là cậu về trước đi. Được, chờ đã. Ba, con thấy Diệp Phàm ca nói có lý đó chứ. Con định đem toàn bộ vốn đầu tư vào dự án cải tạo khu ổ chuột. Đại tỷ, chị điên rồi sao? Diệp Phàm ca, em không tin người khác, em chỉ tin anh thôi. Tối nay em sẽ triệu tập cuộc họp khẩn cấp để lên kế hoạch chi tiết cải tạo khu ổ chuột. Mộng Nhiên, anh khuyên em đừng tham gia vào dự án này. Dự án này tốn thời gian, tốn công sức, vừa tốn tiền mà lại tôi cần biết nhiều như vậy sao? Tôi chỉ cần nghe theo Diệp Phàm ca là được, đúng không? Diệp Phàm ca, Mộng Nhiên, sao em không hiểu chứ? Anh làm như vậy đều là vì em thôi, vì ước mơ của em. Ước mơ của tôi chính là gả vào nhà giàu, gả cho Diệp Phàm ca, có phải không? Diệp Phàm ca, có phải Diệp Phàm ép em không? Không ai ép tôi cả. Vậy nha, tối nay tôi sẽ triệu tập cuộc họp khẩn cấp. Hai vị đừng kích động, tôi đi khuyên cô ấy. Cậu đi. Cậu là ai cơ chứ? Cái thằng này không lẽ định động tay động chân ở đây đấy chứ? Khốn nạn, liều thôi. Đoàn Thiên Khải, anh liệu hồn đấy nhé. Gì cơ? Tôi không phải đang cùng với anh bàn chuyện làm ăn sao? Làm sao tôi biết cô ta lại kích động đến vậy? Cải tạo khu ổ chuột có lợi nhuận sao? Cậu định đẩy Mộng Nhiên vào hố lửa đấy sao? Thúc ơi, tìm kiếm phú quý trong nguy hiểm là trong nguy hiểm đấy. Trong nguy hiểm mới có cơ hội. Vậy nếu có cơ hội, sao Diệp gia các người không đầu tư? Sao anh biết Diệp gia không đầu tư? Tôi nói cho anh biết, hôm nay Diệp gia tôi quyết định đầu tư khởi động dự án khu ổ chuột. Gì cơ? Phòng họp. Trên đây là báo cáo tiến độ dự án khu ổ chuột của thành phố. Hiện tại tổng tiến độ còn chưa đến 30%. Các tập đoàn đã đầu tư trước đó đều rút lui. Lần này tôi định tiếp nhận toàn bộ. Diệp tổng, dự án này là bãi mìn đấy. Tôi biết, nhưng tôi tin một câu, cơ hội nằm trong hiểm nguy. Nhưng mà Diệp tổng, quyết định vậy đi. Lần này là tôi độc đoán, mọi hậu quả do tôi tự mình gánh chịu. Diệp tổng quyết đoán quá, có chí làm đế vương đấy. Diệp tổng mắt sáng như đuốc, chúng tôi nhất định toàn lực ứng phó. Được rồi, mấy lời nịnh bợ không cần nói nữa. Nếu không ai có ý kiến gì khác thì chuẩn bị hợp đồng. Tôi muốn trong vòng 1 tuần hoàn thành mọi thủ tục. Vâng Diệp tổng. Bên ngoài tòa lâu, hắn ta hút máu của dân đen chúng tôi. Bà cụ, bà không sao chứ? Bà ấy lớn tuổi thế rồi, anh đẩy bà ấy mạnh như vậy, anh điên rồi sao? 3 năm rồi, 1 xu cũng không đưa cho tôi. Tôi không có tiền mua thuốc nữa rồi. Mấy người giàu có các người có quan tâm đến người nghèo chúng tôi đâu. Bà đứng lên trước đã, được không? Bà đứng lên đi, nào, để tôi giúp một tay. Xin lỗi, anh không được đi. Mau lên, anh không được đi.
Diệp tổng, hay là để tôi giúp ngài đổi bộ quần áo khác nhé. Không cần, cứ mặc bộ này đi. Phòng họp. Xin lỗi, để mọi người đợi lâu rồi. Diệp tổng, mấy người dân này hơi kích động. Tôi thay mặt họ xin lỗi ngài. Thị trưởng Lý, gần đây tôi nghe nói Diệp gia muốn rút vốn, cho nên hôm nay tôi muốn anh trước mặt mọi người xác nhận lại. Thị trưởng, chuyện này còn cần xác nhận sao? Bây giờ trong giới đều lan truyền cả rồi, nói Diệp gia bọn họ muốn ở trước mặt mọi người rút hết số vốn mà trước đây đã đầu tư. Chuyện này tôi không quan tâm. Dù sao thì Diệp gia bọn họ cũng muốn rút vốn. Tiền của chúng ta cũng phải thu về. Lúc tôi đến đây đã được người dân thành phố đặc biệt chăm sóc một chút, The film was translated vì họ mất đi nguồn sống, narrated by M Media. mắc bệnh, không có tiền chữa trị. Lời của một bà cụ trong số đó khiến tôi nhớ mãi. Bà ấy nói, lũ nhà giàu các người ăn sung mặc sướng, uống rượu ngon, lái xe thể thao ở biệt thự. Các người có bao giờ nghĩ người nghèo chúng tôi sống thế nào không? Diệp gia tôi ít nhất sẽ đầu tư 50 tỷ. Tốt. Diệp tổng đã bày tỏ thái độ rồi. Mọi người còn gì muốn nói không? Không cần hỏi nữa. Toàn bộ vốn cho dự án khu ổ chuột một mình Diệp Phàm tôi bao hết. Dự án khu ổ chuột này Nhạc gia chúng tôi muốn tham gia. Tôi đầu tư 4,9 tỷ. Hy vọng Diệp tổng cho một cơ hội. Anh Diệp Phàm làm việc tốt, sao có thể không có phần của tôi chứ? Hùng gia tôi nguyện ý tham gia dự án cải tạo khu ổ chuột, đầu tư 20 tỷ. Chuyện tốt công đức ngàn thu như này, Bạch gia tôi đương nhiên sẽ không đứng ngoài cuộc. Chúng tôi đầu tư 12 tỷ. Mong Diệp tổng chiếu cố nhiều hơn. Thị trưởng, chúng ta nếu như các công trình khu vực đều được nhận thầu hết rồi, người có 3 việc cấp bách, đi nặng đi nhẹ cũng là chuyện lớn. Vậy tất cả dự án nhà vệ sinh giao cho Hồ tổng đi. Họ Diệp kia đừng có quá đáng. Thị trưởng, chúng tôi Diệp tổng, lần này cảm ơn anh. Sau này chuyện của Diệp gia chúng tôi nhất định dốc sức giúp đỡ. Phòng tiếp khách. Đây là thỏa thuận đảm bảo. Bất kể dự án phát triển thế nào, tôi đều sẽ để các người thu hồi vốn gốc. Vốn dĩ rủi ro này không nên để các người gánh chịu. Tôi chỉ đầu tư gần 5 tỷ, lỗ hết thì thôi, không cần anh giúp tôi hồi vốn. Chỉ có 12 tỷ thôi, Bạch gia tôi vẫn có thể chịu nổi. Hơn nữa cũng chưa chắc sẽ không thu được gì. Tôi thấy các cô vẫn nên thương lượng với người nhà đi. Tiểu Phàm ca, lần này anh nợ tôi một ân tình lớn đấy. Tiểu Phàm ca, lần này anh định làm gì? Đoàn Thiên Khải chắc chắn còn có hậu chiêu. Sao cô biết? Cô còn biết gì nữa? Tôi ở nhà anh, còn ở trên xe của anh đều gắn thiết bị nghe lén. Đoàn Thiên Khải, binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Tôi thắng hắn một lần rồi. Tôi muốn thử xem tên khốn này có thật sự vô địch không. Tôi thấy anh vẫn nên thuê thêm vệ sĩ cho an toàn. Thuê vệ sĩ có ích gì? Đoàn Thiên Khải tùy tiện là có thể bóp nát một người.
Ngược lại là mấy cô gái này phải tránh càng xa càng tốt, không thể liên lụy đến các cô ấy. Được rồi, hợp đồng không ký, vậy thì cút đi. Lão tử nhìn thấy các người là thấy phiền. Ba người bọn họ ngốc sao? Nhạc Mộng Nhiên, 3 năm trước tôi quả thật muốn thôn tính Nhạc gia, nhưng bây giờ cô cái gì cũng không còn, nên làm gì thì làm đi. Cảm ơn anh. Nhưng mà tôi sẽ không để anh được như ý đâu. Tiếp theo, có phải nên đến lượt tôi rồi không? Tôi nói cho anh biết, cả đời này của anh chỉ có thể cưới tôi. Không phải cái đó, đại tỷ, chúng ta đã chia tay 3 năm rồi. Cô làm gì vậy? Cô lại muốn làm gì? Anh uống rượu với bọn họ rồi, tôi cũng muốn uống. Đây là rượu gì vậy? Sao mà cay thế? Đoàn Thiên Khải, anh là thiên chi kiêu tử, là nhân vật chính trời sinh. Nhưng ở thế giới chân thực này, tôi muốn xem khí vận của anh dùng được đến khi nào. Phòng ăn, thiếu chủ. Nhiều đồ ăn quá, giàu quá đi. Đúng là người có tiền. Ngồi xuống nói chuyện, đừng khách sáo. Được. Thiếu chủ ngài không ăn sao? Không vội, anh ăn trước đi. Đợi lát nữa, tôi có chuyện muốn nói. Được rồi. Ngon, ngon quá đi. Nếu ngon miệng, vậy chúng ta nói chuyện chính sự. Ngài nói đi. Có muốn sau này đều được ăn như vậy không? Vậy thì chắc chắn rồi. Sao mà được chứ? Tôi thỉnh thoảng ăn một bữa là được. Không thể lãng phí tiền của thiếu chủ. Yên tâm đi, cho dù người mập như anh, tôi nuôi thêm 20 người nữa cũng đủ sức. Đúng vậy, thiếu chủ có tiền. Mỗi tháng tôi cho anh 200.000, 500.000, có đủ dùng không? Hay là tôi mua cho anh một căn nhà trung tâm thành phố, 5 triệu trở lên. Mua cho anh một chiếc xe sang. Mỗi tháng ăn mặc, ở đi lại của anh tôi bao hết. Thiếu chủ đại ân đại đức, cả đời này không quên. Cảm ơn thiếu chủ. Được rồi. Chỉ là có một chuyện này. Thiếu chủ cứ nói, đừng ngại. Tôi muốn anh triệt để thoát ly khỏi tổ chức của anh. Bây giờ anh chỉ có 2 lựa chọn. Một là lấy mạng tôi rồi bỏ trốn, 2 là thoát ly tổ chức. Sau này theo tôi lăn lộn, chỉ cần tôi còn sống, nhất định sẽ có cơm cho anh ăn. Về phần có thể thoát khỏi sự truy sát của tổ chức hay không, cái này phải xem vận mệnh của chúng ta thôi. Thiếu chủ, lời này nghĩa là sao vậy? Nói thật cho ngươi biết, thật ra ta không phải thiếu chủ của ngươi. Ta là Diệp Phàm, cái tên Đoàn Thiên Khải bị ngươi đánh mấy lần ấy mới là thiếu chủ của ngươi. Thiếu chủ, không thể đùa kiểu này. Ngươi thấy ta giống đang đùa sao? Coi lão tử là khỉ sao? Lão tử lấy mạng ngươi. Vương Thiết, từ khi ngươi bước chân vào Diên Giang thị, ngay từ giây phút đó đã là một nước cờ phế rồi. Đợi đến khi Đoàn Thiên Khải thống nhất được tứ đại gia tộc, sẽ gài bẫy ngươi và anh em của ngươi. Tiếp đến đổ hết mọi tội danh lên đầu các ngươi. Ai cũng biết ngươi và anh em của ngươi là tổ chức tội ác tày trời, việc xấu gì cũng làm, mất mạng cũng không tiếc. Tại sao lại đối xử với ta như vậy? Ta còn muốn trở thành tâm phúc của hắn. Tâm phúc? Tâm phúc cái rắm. Hắn coi ngươi là tâm phúc bao giờ? Vậy theo ngươi, ta còn đường sống không? Chưa chắc, nhưng có cơ hội. Cạn chén rượu này. Từ hôm nay trở đi, mạng sống chúng ta trói buộc vào nhau, cùng nhau gây dựng sự nghiệp lớn. Đằng nào cũng mất mạng. Từ hôm nay, ta theo ngươi
Sống thì cùng sống, mất mạng thì cùng mất mạng. Vừa nãy có tuyệt chiêu, sao không dùng? Anh đứng đó, xem phim sao? Sư đệ tốt của ta ơi, hôm nay sư đệ định trả tiền trước hay là trả đất trước đây? Sư huynh tốt. Huynh ơi, hôm nay tiền và đất ta sẽ không trả cho huynh đâu. Đệ nói cái gì? Đừng nóng vội. Ta dù sao cũng là thiếu gia ác ma mà. Hống hách vô lý cũng là đặc điểm của ta. Diệp Phàm, không uống rượu mời, muốn uống rượu phạt đúng không? Vương Thiết, anh không phân biệt được lớn bé sao? Tôi không đánh bài, phân biệt lớn bé làm gì? Tôi chỉ biết nghe theo thiếu chủ. Xem quyền đây. Vương Thiết, tôi lát nữa còn phải nói chuyện với hắn. Trừ chỗ này ra, những chỗ khác cứ phế hết đi. Tôi hiểu rồi. Thiếu chủ, người bị thương chưa lành, chúng ta vẫn nên rút lui trước đi. Ta đánh không lại, cô không biết vào giúp sao? Ta đánh không lại Vương Thiết, muốn đi thì cô đi đi. Ta đường đường là chiến thần Bắc Cương, được. Nói đi là đi. Tiêu Nguyệt nữ hiệp, quả nhiên là một hảo hán. Sư huynh, ngươi muốn làm gì? Ta có thể làm gì chứ? Lúc này ta có nên nói vài câu thoại của nhân vật phản diện không? Đoàn Thiên Khải, hôm nay dù huynh có gào rách họng, cũng sẽ không có ai đến cứu huynh đâu. Diệp thiếu, anh cứ hé hé này là có ý gì? Không hiểu sao? Đây là tiếng cười dành riêng cho nhân vật phản diện. Đây là phát ra từ phế phủ. Đủ rồi. Diệp Phàm, ngươi dựa vào cái gì mà tranh với ta? Tranh? Ta chưa bao giờ nghĩ tới việc muốn đối đầu với huynh. Ta chỉ muốn sống sót thôi. Sống? Bây giờ ngươi đang tự tìm đường cùng. Ta cũng không biết tại sao nữa. Tìm mãi lại chạm đến tuyệt lộ của huynh. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi những lũ kiến hôi này xem thử thực lực thật sự của chiến thần Bắc Cương ta. Sừng Bá Thiên. Tại sao? Ngươi, chờ một chút. Diệp Phàm, chúng ta có thể xem là sư huynh đệ đồng môn đó. Đệ mà cứ như vậy, ta gọi sư phụ đó. Gọi sư phụ đi. Sư phụ. Nhanh lên, cùng nhau gọi. Sư phụ ơi. Huynh có gọi cũng không có tác dụng gì đâu. Ta từ đầu đến cuối có động thủ đâu. Đương nhiên là có ta động thủ thay rồi. Diệp Phàm ca ca, huynh bảo ta giúp huynh làm cái hóa công tán kia, không tệ chứ? Không tệ. Nhưng mà giữa thanh thiên bạch nhật thế này, có thể đừng ôm ấp được không? Hóa công tán. Diệp Phàm, đồ vô sỉ ti tiện. Ta là một thiếu gia ác ma, cũng phù hợp với vô sỉ ti tiện đặc điểm của tiểu nhân này. Tốt, trói lại, được. Ngươi dám động vào ta thử xem, ta xé nát ngươi. Ngươi làm gì vậy? Ngươi buông ta ra. Ngươi buông ra. Buông ta ra. Đừng cử động. Ngươi dám động. Đoàn Thiên Khải, bây giờ chúng ta có thể nói chuyện cho đàng hoàng rồi chứ? Huynh đến Diên Giang Thị có phải là cố ý tiếp cận Mộng Nhiên? Huynh có thừa nhận không? Diệp thiếu hỏi người đó, thái độ đoan chính vào. Huynh muốn thôn tính Nhạc gia, sau đó thôn tính luôn cả tứ đại gia tộc. Huynh có thừa nhận không? Miệng cứng thật đấy. Nói chuyện đi chứ. Cái gì? Không nghe thấy sao? Không biết điều, đúng không? Anh bịt miệng tôi lại thì tôi nói thế nào? Vậy những điều ta vừa nói, huynh có thừa nhận không? Tôi có gì mà không dám thừa nhận chứ? Giỏi thì thả tôi ra xem nào. Chúng ta trên thương trường so kè bằng tiền thật bạc thật. Anh có tiền không?
mà đòi so kè tiền thật bạc thật, tôi khinh. Đồ nghèo kiết xác. Vương Thiết, anh tin hay không, lát nữa quân sư sẽ xử anh. Lát nữa? Tôi vốn dĩ không định về lại. Cái gì? Vương Thiết bây giờ đã đứng vào đội ngũ đúng đắn rồi. Anh dám phản bội tổ chức? Vốn dĩ là không dám. Nhưng mà Diệp thiếu cho nhiều quá. Diệp Phàm, cậu thả tôi ra. Tôi hứa sẽ không xé xác cậu đâu. Còn hung hăng như vậy sao? Hôm nay tôi đây chính là muốn thử lúc anh sa cơ thất thế, lấy mạng anh. Trói tôi lại rồi bắt tôi ký hợp đồng. Chiến thần Bắc Cương phải không? Trung Sò đứng sau màn phải không? Nói chuyện có trọng lượng phải không? Đương nhiên rồi. Tôi ở trong tổ chức, một lời nói ra không ai dám cãi, trừ anh ta. Vậy thì anh ký hợp đồng này đi. Cái này vừa mới soạn xong, có thể giúp anh xây dựng Bắc Cương. Cậu có lòng tốt đến vậy sao? Chúng tôi bỏ tiền, các anh ra sức, chúng ta cùng nhau xây dựng khu thương mại du lịch Bắc Cương, rồi tiền đều vào túi cậu hết. Tôi biết ngay mà cậu không có lòng tốt đến vậy. Anh tay trắng, không có gì. Bản hợp đồng này tốt cho cả hai bên. Tôi tuyệt đối sẽ không rời khỏi Diên Giang thị đâu. Bắc Cương tôi tự có cách. Nhưng anh nghèo kiết xác như vậy, lấy gì mà đấu với chúng tôi? The film was translated and narrated by MB. Các người có lẽ còn chưa biết đâu. Tôi đã bàn xong với nhạc gia rồi. Tôi sắp tiếp quản thay nhạc Mộng Nhiên, sau đó cưới cô ta nằm mơ đi. Cha tôi đã đồng ý hủy bỏ đầu tư vào dự án khu vui chơi rồi. Chỉ bằng anh còn vọng tưởng đến nhạc gia. Diệp Phàm, anh yên tâm, nhạc gia chúng tôi vĩnh viễn đứng về phía anh. Tình hình bây giờ đã rất rõ ràng rồi đúng không? Anh chỉ có ký bản hợp đồng này thì mới tốt cho cả anh và tôi. Tôi khinh. Cậu bị ổi, xấu xa, đê tiện. Bị ổi, xấu xa, đê tiện cũng rất phù hợp với đặc điểm của tôi. Nhưng tôi ngoài việc trói anh ra, tôi còn chưa động tay động chân gì đâu. Nhưng tôi ngoài việc để thuộc hạ đánh anh, tôi cũng chưa đụng vào người anh chỗ nào cả. Diệp thiếu, làm phức tạp vậy làm gì? Theo tôi thì cứ đánh anh ta một trận là xong. Cậu biết cái gì chứ? Diệp thiếu đây là suy tính sâu xa, chính là thứ gì đó rất cao siêu. Tóm lại là trước mặt anh chỉ có hai con đường này thôi. Hai con đường nào? Chỉ có một con đường này thôi. Anh chỉ có thể ký hợp đồng, như vậy sẽ có lợi cho đôi bên. Được, tôi ký. Đây, cậu giúp tôi cởi trói trước đi. Sư huynh, chúng ta đều không thể khống chế số mệnh của chính mình. Trong thế giới mà mọi thứ đều được định sẵn này, không có bạn bè vĩnh viễn, cũng không có kẻ thù vĩnh viễn. Chúng ta có thể làm chính là sống trong hiện tại, vui vẻ là chính mình. Bởi vì không phải tất cả các câu chuyện đều đi theo kịch bản. Cậu không cởi trói thì sao tôi ký được? Xin lỗi. Này, cởi trói. Ở đây.